Toyota Place is your place. Toyota Place. Toyota Place đã phục vụ cộng đồng Việt Nam trên 30 năm. Xe hơi và xe truck mới về mỗi ngày. Đây là thời điểm sales event mà quý vị chờ đợi. Ready, set, go là thời điểm khởi hành tại Toyota Place. Đó là sự tiết kiệm không ngờ trên các kiểu xe Toyota nổi tiếng như Camry, Corolla, RAV4, Tacoma, Highlander, Tundra. Chúng tôi đều có ở giá khuyến muốn payment quý vị mong. Đừng chờ đợi nữa, hãy đến để lựa chọn và đặt cho mình một chiếc xe hơi, xe truck hoặc SUV ngay hôm nay, hoặc đến để xem một dàn xe cũ trong kho. Toyota Place là nơi để lựa chọn, tiết kiệm, payment thấp và dễ dàng tài trợ, tiết kiệm như chưa từng có trước đây. 4.99% lên lời lên đến 60 tháng trên chiếc xe Toyota nổi tiếng như 2025 Corolla Gas. Đừng trả giá quá cao cho chiếc xe Toyota kế tiếp của quý vị. Trước khi mua hãy tham khảo với chúng tôi ngay hôm nay để có giá đặc biệt ở số 1888371155 và tiết kiệm. Toyota Place ngay sát Freeway 22 Exit Booker, thành phố Garden Grove, trong vùng Little Saigon, hoặc vào trang mạng toyotaplace.com. Toyota Place is your place. Let's go places. Toyota Place is your place. Toyota